Những câu chuyện ý nghĩa về cuộc sống. Cuộc sống là một cuộc hành trình nỗ lực không ngừng nghỉ. Xung quanh ta có những điều hết sức nhỏ nhoi, nhưng lại là những giá trị vô cùng quý báu. Dưới đây là những câu chuyện khiến bạn phải suy ngẫm và trân trọng cuộc sống của mình hơn. Câu chuyện giá trị của hòn đá. Có một anh học trò hỏi với thầy của mình rằng: "Thưa thầy, giá trị của cuộc sống là gì ạ?" Người thầy lấy một hòn đá trao cho người học trò và dặn: "Con đem hòn đá này ra chợ, nhưng không được bán nó đi. Chỉ cần để ý xem người ta trả giá nó bao nhiêu." Vâng lời thầy, người học trò mang hòn đá ra chợ bán. Mọi người không hiểu tại sao anh lại bán một hòn đá xấu xí đến như vậy. Ngồi cả ngày, một người bán hàng rong thương tình đã đến hỏi và trả giá hòn đá đó 1 đồng. Người học trò mang hòn đá về và than thở: "Hòn đá xấu xí này chẳng ai thèm mua. Cũng may là có người hỏi mua với giá 1 đồng đó thầy ạ." Người thầy mỉm cười và nói: "Tốt lắm. Ngày mai con hãy mang cái hòn đá này vào tiệm vàng và bán cho chủ tiệm. Nhớ là dù chủ cửa hàng vàng có mua thì cũng không được bán." Người học trò rất bất ngờ khi chủ tiệm vàng trả giá hòn đá này là 500 đồng. Anh háo hức hỏi thầy tại sao lại như vậy. Người thầy cười và nói: "Ngày mai con hãy mang đem cái hòn đá này đến một cái chỗ bán đồ cổ, nhưng tuyệt đối là đừng bán nó, chỉ hỏi giá mà thôi." Làm theo lời thầy dặn, sau một hồi xem xét thì anh vô cùng ngạc nhiên khi chủ hiệu trả giá hòn đá này cả một gia sản hiện có. Anh vẫn nhất quyết không bán và vội về kể lại với thầy. Lúc này người thầy mới chậm rãi nói: "Hòn đá thực chất chính là một khối ngọc cổ quý giá, đáng cả một gia tài. Và giá trị cuộc sống cũng giống như hòn đá kia. Có người hiểu và có người không hiểu. Với những người không hiểu và không thể cảm nhận thì giá trị cuộc sống chẳng đáng một xu. Còn với những người hiểu thì nó đáng giá cả một gia tài. Hòn đá vẫn vậy, cuộc sống vẫn thế. Điều duy nhất tạo nên sự khác biệt là sự hiểu biết của con và cách con nhìn nhận cuộc sống." Bài học: mỗi người có một cách định giá khác nhau về sự thành công hay hạnh phúc. Hãy tôn trọng sự lựa chọn của mỗi người và làm cho đời mình trở nên giá trị theo cách của mình. Chỉ có bạn mới quyết định được cuộc sống của bạn. Câu chuyện về 2 hạt lúa. Có 2 hạt lúa nọ được giữ lại để làm hạt giống cho vụ mùa sau. Vì cả hai đều là những hạt lúa tốt, đều to khỏe và chắc mẩy. Một hôm, người chủ định đem chúng gieo trên cánh đồng gần đó. Hạt thứ nhất nhủ thầm: "Dại gì mà ta phải theo ông chủ ra đồng? Ta không muốn cả thân mình phải nát tan trong đất. Tốt nhất là ta hãy giữ lại tất cả chất dinh dưỡng trong lớp vỏ này và tìm một nơi lý tưởng để mà trú ngụ." Thế là nó chọn một góc khuất trong kho lúa để mà lăn vào đó. Còn hạt lúa thứ hai thì ngày đêm mong được ông chủ mang gieo xuống đất. Nó thực sự sung sướng khi được bắt đầu một cuộc đời mới. Thời gian trôi qua, hạt lúa thứ nhất bị héo khô nơi góc nhà bởi vì nó chẳng nhận được nước và ánh sáng. Lúc này, chất dinh dưỡng chẳng giúp ích được gì. Thế là nó chết dần chết mòn đi. Trong khi đó, hạt lúa thứ hai
dù nát tan trong đất, nhưng từ thân nó lại mọc lên một cây lúa vàng óng và trĩu hạt. Nó lại mang đến cho đời những hạt lúa mới. Bài học: đừng bao giờ tự khép mình trong lớp vỏ chắc chắn để cố giữ sự nguyên vẹn vô nghĩa của bản thân, mà hãy can đảm bước đi, âm thầm chịu nát tan để góp cho cánh đồng cuộc đời một cây lúa nhỏ. Đó là sự chọn lựa của hạt giống thứ hai. Trước cánh đồng cuộc đời bao la này, tôi hy vọng chúng ta mọi người sẽ có những sự lựa chọn riêng cho bản thân mình. Câu chuyện của hai con nhái. Con nhái ở bên ruộng nói với con nhái ở bên vệ đường: "Anh ở đây nguy hiểm quá, dọn qua chỗ tớ mà ở." Con nhái ở bên đường trả lời: "Tớ đã quen rồi, hơn nữa cũng thấy ngại, làm biếng không muốn dọn nhà." Mấy ngày sau, con nhái ở bên ruộng đi thăm con nhái ở bên đường, phát hiện nó đã bị xe chạy ngang qua cán chết. Xác nó nằm bẹp dí ở trên đường đi. Bài học: vận mệnh bạn nằm trong tay bạn. Bạn sẽ chỉ tồn tại nếu không bước đi. Thời gian sẽ chẳng chờ đợi ai. Con đường của bạn do bạn quyết định. Sống làm sao để không khỏi sống hoài sống phí. Câu chuyện lo trước chắc ăn. Vào những ngày hè, Kiến vừa đi dạo hết cánh đồng, vừa thu nhặt các hạt lúa mì, lúa mạch để dự trữ lương thực cho mùa đông. Bọ rầy thấy thế liền chế giễu Kiến phải làm chi cho cực, trong lúc các loài vật khác được nghỉ ngơi vui chơi, say đắm vào các cuộc hội hè. Kiến vẫn cứ lặng thinh làm việc. Khi mùa đông đến, trời mưa dầm về, bọ rầy không tìm được thức ăn, đói lả, bèn đến hỏi Kiến vay lương thực. Kiến bảo: "Chị bọ rầy ạ, giá mà trước đây chị cứ lo làm, đừng có quở trách gì tôi, thì bây giờ đâu đến nỗi chị phải chịu ngồi đói meo." Bài học: cuộc đời sẽ không bao giờ thuận lợi mãi. Công việc hôm nay có thể tốt, nhưng ngày mai chưa biết được. Sức khỏe hôm nay có đủ tốt, nhưng ngày mai có thể mất. Vì thế chúng ta cũng luôn cần tiên liệu trước và có sự dự phòng cho rủi ro. Có thế mới thực sự có sự đảm bảo cho cuộc sống này. Câu chuyện về chú ếch. Một bầy ếch đi dạo trong rừng, và có hai con bị rơi xuống một cái hố sâu. Tất cả các con ếch còn lại trong bầy đều bu quanh miệng hố để kéo chúng lên. Nhưng khi thấy cái hố sâu quá, cả bầy liền nói với hai con ếch rằng chúng chỉ còn có nước chết mà thôi. Hai con ếch nhỏ bỏ ngoài tai những lời bình luận đó và cố hết sức nhảy ra khỏi hố. Những con ếch kia lại nói với chúng đừng lên phí sức, rằng chúng chỉ có nước chết. Sau cùng, một con ếch ở phía dưới nghe theo những gì cả bầy nói, và nó bỏ cuộc, ngã răng ra chết trong sự tuyệt vọng. Con ếch còn lại thì tiếp tục cố gắng nhảy. Một lần nữa, cả bầy để xúm lại và thét lên khuyên nó hãy thôi. Thế là nó càng nhảy mạnh hơn nữa. Cuối cùng, nó nhảy được lên bờ. Cả bầy vây quanh nó và hỏi:
anh không nghe tụi tôi nói cái gì hay sao? Thì ra con ếch này nó bị lãng tai. Nó tưởng cả bầy ếch đã động viên nó suốt khoảng thời gian vừa qua. Bài học: đừng vì bất cứ lời nói nào của người nào khác mà từ bỏ nỗ lực của bản thân. Nhiều khi thành công chỉ cách bạn có một chút xíu, và chỉ cần thêm một chút cố gắng nữa mà thôi.